Feedy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam, nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất. Feedy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam, nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.